Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Sẵn dịp hôm nay nhà làm bánh cuốn ăn, nên Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách pha bột để làm món bánh cuốn bánh ướt mềm dẻo, tráng chảo ngon như tráng hơi. Nếu như cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ pha phần bột. Bột gạo thì Hana sử dụng 200g. Bột năng mình dùng 45g và tinh bột khoai tây thì 35g. Mình sẽ rây đều hỗn hợp này lên. Phần nước thì gồm có 400ml nước. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho vào một lần. Mình sẽ chế vào khoảng 1/2, sau đó khuấy đều hỗn hợp bột và nước cho tới khi có dạng hơi sạch lại. Sau đó mình sẽ cho vào 2 muỗng canh dầu ăn khuấy đều lên, giúp cho bột bánh luôn mềm ngon. Khi cho dầu vào, cô bác, anh chị và các bạn đừng khuấy theo vòng tròn, dầu khó mà hòa quyện. Mình chỉ cần đánh bột từ phía dưới lên trên cho tới khi không còn thấy dầu trên mặt bột nữa là được. Và tiếp tục cho hết phần nước còn lại vào, khuấy đều để qua một bên. Tiếp theo, cho 400ml nước vào một cái son nhỏ và 1/2 muỗng cà phê muối khuấy đều lên. Muối sẽ giúp cho bột bánh không bị nứt khi tráng. Sau đó đậy nắp lại và nấu sôi. Khi nước sôi thì mình khuấy tô bột lên, cho từ từ phần nước này vào, vừa cho vừa khuấy. Xong phần bột, mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Nhân thì cô bác, anh chị và các bạn có thể làm bất cứ loại nhân nào mình thích. Nhà Hana thì ưa nhân tôm và hành. Tôm khô mình sử dụng 25g. Sau khi ngâm khoảng 10 phút, đem rửa thật sạch, để ráo và cho vào cối đem xay nhuyễn. Cho phần tôm khô này vào chảo và rang cho tới khi phần tôm này khô trở lại và tơi ra thì mình tắt bếp. Dầu hành thì Hana sử dụng 1 chén hành lá và 3 muỗng canh dầu. Bọc kín lại, cho vào lò vi sóng khoảng 25 giây, trộn đều lên. Có nhân, có bột, mình sẽ chuẩn bị đi đổ bánh, không cần phải chờ đợi. Cũng giống như mọi lần, khi đổ bánh thì mình dùng chảo chống dính và một miếng giấy nến. Giấy nến thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ đo lòng chảo và mình cắt, chừa 2 đầu để một chút mình lấy ra cho dễ. Với cách làm này, mặt bánh luôn mềm ngon, phần rìa bánh không bị khô giống như mình đậy bằng nắp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có cách nào hay hơn, nhớ chia sẻ với Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Để làm nóng chảo thì cho vào khoảng 200ml nước, đậy nắp lại và nấu sôi. Để lấy bánh ra thì mình sử dụng bất cứ loại dụng cụ nào mình có. Hana sử dụng cái khuôn và bọc giấy bạc bên ngoài. Giúp cho bánh được mềm bóng thì mình thoa một ít dầu ăn mỗi lần lấy bánh ra. Sau khi nước sôi thì mình sẽ đổ phần nước này và cho chảo trở lại bếp, khuấy đều bột lên. Để biết độ nóng chảo đạt hay không, cho thử một giọt bột vào chảo để khoảng 1-2 giây, nghiêng chảo. Nếu bột không rớt xuống
là chảo đã đạt đủ độ nóng. Dùng khăn giấy lau khô và thoa một ít dầu ăn chống dính lên chảo. Sau đó đặt phần giấy nến lên ấn nhẹ, giúp cho giấy nến bám đều phần dầu thừa. Đồng thời lớp dầu này một chút làm cho mặt bánh của mình được mềm ngon. Khuấy đều hỗn hợp bột trước khi đổ vào chảo. Mình sẽ đổ một giá đây. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích ăn mỏng thì mình lắc khoảng 2-3 giây. Nếu mà mình thích ăn bột bánh dày, mình lắc khoảng 5 giây. Sau đó đậy phần giấy nến có quét dầu lên trên. Vì bột bánh rất là mỏng nên mình chỉ cần để khoảng 30 giây là bánh đã chín. Nhẹ nhàng lấy giấy nến ra ngoài, đặt khuôn vào, lật úp lại. Rất là đơn giản và dễ dàng. Vì mình dùng giấy nến để đậy lại nên bột bánh luôn giữ độ ẩm, phần rìa bánh không bị khô. Cô bác anh chị và các bạn cứ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Sau khi mình đổ cái thứ hai xong, cái thứ nhất mình có thể cho nhân vào và cuốn lại. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ cho Hana xin một like, giúp kênh của Hana được tiếp cận với nhiều người. Khi cô bác anh chị và các bạn ấn vô ngón tay like hoặc thích thì mình thấy hiện lên chữ HIBE. Cô bác anh chị và các bạn vui lòng nhấn vào đó và cho điểm giúp Hana nha. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ ba và thứ sáu. Vì tuần này Hana có việc nên chia sẻ trễ một ngày. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Vậy là chỉ cần bỏ ra rất là ngắn thời gian thì mình có thêm một công thức bánh cuốn bánh ướt mềm ngon cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Với công thức này, Hana cảm nhận được bánh trắng, dai và mềm. Nếu mình ăn bánh ướt thì mình đổ dày một xíu bằng cách lắc chảo khoảng 5 giây rồi hãy đổ bột ra. Công thức làm nước mắm và nước tương Hana để dưới phần mô tả, cô bác anh chị và các bạn có thể tham khảo. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích công thức này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ ba tuần sau.